về những cái ngày về đây á thì cái trang thiết bị vẫn còn là thiếu thốn nha. Rất ít máy móc được trang bị, chủ yếu là dùng cái kỹ năng lâm sàng là chính. Cái này thay vì mà chích thuốc tê á, nó cũng vậy à nha. Chích vô bé nó cũng đau, mà chỉ đập phát chút xíu thôi. Nói chung ra là cũng chắc là bây giờ đang sửa soạn ghép sọ nhưng mà ta không có khả năng ghép sọ. Dạ, bác sĩ Trường có đi xin tiền giùm á cô. Dạ, bác sĩ Trường rất là tận tâm. Trong hành trình chuyện 25 giờ ngày hôm nay, ekip chúng tôi sẽ đưa các bạn đến với xã đảo Thạnh An, một hòn đảo xinh đẹp chỉ vỏn vẹn gần 4.000 dân sinh sống, cách thành phố Hồ Chí Minh khoảng 70 km, nằm cách biệt thành phố Hồ Chí Minh và huyện Cần Giờ. Sự cách biệt về địa lý khiến cuộc sống người dân xã đảo gặp không ít khó khăn, đặc biệt là về điều kiện y tế. Trong khi đó, trên đảo chỉ có duy nhất một trạm y tế với công tác khám và chữa bệnh cho người dân trên đảo. Nhân vật mà chuyện 25 giờ ngày hôm nay chúng tôi muốn kể đến các bạn chắc hẳn không còn quá xa lạ với người dân nơi đây. Bác sĩ Luân Thanh Trường, trạm trưởng trạm y tế xã đảo Thạnh An. Chắc hẳn ai cũng từng nghe qua những công việc như đấm bắp dạo, sửa xe dạo, bán bánh dạo, nhưng ít ai nghe đến bác sĩ khám dạo. Và đó cũng là câu chuyện nhân văn của bác sĩ Trường mà chúng tôi muốn gửi đến các bạn. Tôi tên là Luân Thanh Trường, công tác tại nhận nhiệm sở tại Cần Giờ á, từ đầu năm 2000. Là cái nhiệm sở đầu tiên á, là ở xã Lý Nhơn, cũng thuộc vùng 3, vùng sâu vùng xa. Công tác ở đó 4 năm, rồi sau đó là về trung tâm y tế huyện công tác 1 năm. Thì tới năm 2005 thì ở bên Thạnh An thì thiếu bác sĩ cũng vài tháng đó, nhưng mà chưa bổ khuyết được bác sĩ. Thì sau này tôi mới tình nguyện đi qua đây từ năm 2005 tới nay. Một ngày làm việc của bác sĩ sẽ bắt đầu vào lúc 7 giờ 30 sáng. Sáng sớm, trạm xá đã có rất đông bệnh nhân đến chờ khám. Chồng cô này bị tiểu đường, huyết áp nữa nha, mà đi lưới, mà đợi mặn nó làm xong rồi về thì trạm mình nghỉ rồi, nên giải quyết cho xin giùm đi. Có một trường hợp khá đặc biệt, bệnh nhân nhí chỉ vừa 2 tháng tuổi nhưng bị nhiều mụn viêm trên đầu. Sau khi kiểm tra, bác sĩ Trường yêu cầu làm tiểu phẫu cho bé và bác sẽ là người trực tiếp tiến hành. Cái này thay vì mà chích thuốc tê á, nó cũng vậy à nha. Chích vô bé nó cũng đau, mà chỉ đập phát chút xíu thôi. Còn nặng thêm. Tiếng khóc trẻ vang vọng khiến ekip chúng tôi không khỏi xót xa. Sau vài phút thì ca tiểu phẫu cũng xong. Rồi hàng ngày tới đây đi, giờ phải coi mấy cái chỗ khác nó làm sao nữa. Khi vừa tiểu phẫu xong, bác sĩ Trường lại có thêm một trường hợp cần siêu âm sỏi thận. Bác sĩ chia sẻ đây là chiếc máy siêu âm màu mà trạm xá vừa được cấp. Dấu hiệu mà đau với cái đáy này cậu thấy nó còn nó bớt chưa? Cũng đỡ nhưng mà thỉnh thoảng còn tái lại nhưng không chưa hết hẳn. Dạ. Bây giờ ở đây là con siêu âm tổng quát cho cậu nha. Rồi đây là tổng quát là trong vùng bụng thôi ha, với gan thận. Ở đây thực ra nó có máy siêu âm, nó có màu nữa nha. Nhưng mà bây giờ do thời gian con kiểm tra này trước đi, là có thể là này siêu âm tim cũng được nha. Rồi bụng thì có thể con làm cho cậu hết luôn. Cái máy siêu âm này là
được đổi á, là nó tốt hơn cái máy siêu âm trước của con hiện dùng. Là máy siêu âm trước nó có tiện lợi là xách tay được, nhưng ngược lại nó không có màu. Máy này nó có màu, rồi đó là nó thấy được cái màu để nó chủ yếu phân biệt giữa cái máu tĩnh mạch với máu động mạch. Ở đây có một cái viên sỏi nhỏ nó được hình thành này nè. Dạ. Nha, hình thành nè. Đó, thì cái viên sỏi này nó nằm trong cái đài bể thận, nó chưa có đi xuống cái này. Nếu đi xuống dưới này á, mà cái viên sỏi càng ngày nó càng lớn á, có khi nó bít nghẽn. Thì như vậy cái vấn đề của cậu á là mình giống như mình tiết giảm ăn mặn. Thì cái này là sỏi thì nó cũng kết tinh từ muối nha. Thành ra là cái vấn đề cậu ăn lạc bớt. Thứ hai nó uống nhiều nước nha, để mà mình hạn chế được cái việc mà tạo sỏi nha. Những cái ngày về đây á thì cái trang thiết bị vẫn còn là thiếu thốn nha. Rất ít máy móc được trang bị, chủ yếu là dùng cái kỹ năng lâm sàng là chính. Theo thời gian thì có được cái trang bị dần từ cái máy huyết học, máy siêu âm, máy đo điện tim. Những cái đó nó giúp cho cái việc mà tiên lượng của người thầy thuốc có nhiều bệnh. Thạnh An đặc điểm là một cái xã đảo, nếu như mà mình tiên lượng bệnh không tốt thì nó sẽ để là những cái hệ lụy không hay. Ví dụ như một cái người bệnh không đáng chuyển mà mình chuyển thì gây khó cho người bệnh, phiền hà cho kể cả hệ thống y tế trong vấn đề đưa đón người bệnh. Còn nếu như bệnh nặng mà mình lại tiên lượng bệnh nhẹ thì lại nguy hiểm, nó còn càng nguy hiểm hơn, có thể nó sẽ ảnh hưởng nguy hại tới tính mạng người bệnh. Trở lại cái thở ban đầu á, là không chỉ riêng là cái vấn đề mà trang thiết bị đâu, những cái sinh hoạt khác nó cũng ảnh hưởng nữa, nhất là cái nguồn điện. Hồi năm 2005 tôi về đây á, là Thạnh An chưa được có điện lưới hòa mạng với điện lưới quốc gia, mà phải xài bằng cái nhà máy diesel, mà thời gian phát điện á, nó cũng chỉ từ 8 giờ sáng đến 12 giờ đêm. Lúc đó là trạm y tế á, được trang cấp cái máy diesel mà cũng chạy dầu, nên những cái lúc bệnh vào đó thì là phải phát. Mà có những lúc nó cũng hư rất bất tử, đang xài và đêm này hôm sau qua đêm sau lại giật máy lại không nổ. Mà cái giật máy là cái người, nếu đêm khuya là chỉ có người nam với một người nữ đó, cho nên người nam phải giật máy. Mà đôi khi mà bác sĩ trực chung với điều dưỡng, bệnh nhân siêu hấp, nhất là những đứa trẻ mà bị hen suyễn đấy, tôi gặp một số trường hợp giống vậy, mà cần phải có cái điện để phát, để cho chạy cái máy phun khí dung cho bé, đúng không? Mà giật hoài nó không nổ, thì lúc đó có những trường hợp là phải bồng đứa bé đó đi khỏi trạm tới nhà những cái quán nước cà phê người dân á, họ có máy điện riêng để mà họ coi đá banh giấc khuya. Sau khi quản bớt bệnh nhân ở trạm xá, bác sĩ Trường cùng bác sĩ Hà tình nguyện của khoa hô hấp, hồi sức tim mạch, Bệnh viện Nhân dân 115 bắt đầu đi khám lãng da những bệnh nhân không có điều kiện đến trạm xá. Nhà của bệnh nhân này á, là ở nhà nhờ của đứa cháu, nhà hai chồng này ở phía sau. Đây là bệnh nhân Thanh Bình, là ngư dân ở biển. Anh bị xuất huyết não khi đang đi biển. May mắn được mọi người cứu kịp thời nên qua được cơn nguy kịch. Giới thiệu anh với chị á, đây là bác sĩ Hà, đang làm công tác ở bệnh viện 115, là bệnh viện cũng chuyên về não á. Ha. Thì bác sĩ Hà cũng cùng với lại tôi với thêm một bác sĩ nữa là thay như phiên nhau một cái vừa công tác khám chữa bệnh tại trạm, đồng thời với những trường hợp bệnh nhân khó khăn trong vấn đề đi lại á, thì có thể hỗ trợ cho người nhà trong với người bệnh. Thì trong trường hợp mà tôi đi vắng á, nếu như 13 có cần hỗ trợ về mặt chuyên môn á thì nói thì tôi sẽ nhờ bác sĩ Hà xuống thay tôi,
để mà thăm khám sức khỏe cho anh nha. Thì anh Bình đi, mấy bữa nay là thấy trong người nó có gì bất thường, nó khó chịu không? Ăn uống gì được không anh? Rồi tay chân này nó có nhức có tê gì không? Cái trên này nó có ê ẩm gì không? Chân tê. Chân nó tê phải không? Dạ, chân tê. Cái đầu thì ngay chỗ cái vết thương này là bác là nó ngứa hay sao? Ông nói cứ ngứa hay là đau vậy? Ông nói đây nè. Chỗ cái vết thương ngứa. Rồi. Như là muốn lành đó bác. Sắp sửa là phải tới cái ngày mà đã ngày hẹn lên để ghép sọ nha. Thì thôi mỗi người cũng góp vô chút ít công sức nào, thì cũng mong cái dịp này thì cũng nhiều người biết đến gia cảnh khó khăn của gia đình anh đó, thì có thể là hỗ trợ giúp cho anh thêm có thêm cái chi phí khám chữa bệnh. Riêng bản thân tôi thì những cái công việc khó khăn liên quan tới vấn đề thuốc men với điều trị đó nha, thì cái khả năng của trạm sẽ hỗ trợ cho anh. Rồi bây giờ sẵn dịp tới đây đó thì để cũng nhờ bác sĩ Hà kiểm tra sức khỏe huyết áp với tim mạch anh chút nha. Là bữa trước á, ảnh nằm viện là có viêm phổi nữa, mà có cái viêm phổi này lẫn cái viêm gan á, là có thể là do cái quá trình nhập viện, cái viêm phổi khi mà mình đặt ống thở á, thì có thể là nó sẽ dễ có biến chứng là viêm phổi mà nó gọi là nhiễm trùng bệnh viện á. Rồi thứ hai nữa, cái viêm gan cấp, thì khi với bệnh lý của ảnh á thì người ta đánh thuốc với liều phải dùng liều cao ha, những thuốc để chữa trị cái bệnh gốc, cho nên nó có thể nó có những cái phản tác dụng phụ. Ở đây là có bị viêm gan cấp do thuốc. Dạ tôi tên Đặng Thị 13, chồng thì Mai Thanh Bình. Dạ bệnh hồi 31 tháng 3 tới giờ cô là nay là tính ra gần 4 tháng. Bị xuất huyết não, tai biến xuất huyết não. Nói chung ra là cũng chắc là bây giờ đang sửa soạn ghép sọ, nhưng mà ta không có khả năng ghép sọ. Giờ đang cần cái số tiền đang ghép sọ cho ông xã. Dạ bác sĩ Trường có đi xin tiền giùm đó cô. Dạ bác sĩ Trường rất là tận tâm. Dạ bác sĩ Trường rất là tốt luôn đó cô. Ông xã mà bị nửa đêm là gọi bác sĩ Trường là điện qua bên huyện kêu xe cấp cứu, là bác sĩ Trường điện qua nhờ bên huyện chạy qua chiếc xe cấp cứu ngay chỗ cổng Cầu Đen á, rồi ông xã chạy qua bển là có bác sĩ ở bển giúp. Dạ cảm ơn cũng bác sĩ Trường rất là tận tâm luôn. Rồi nãy Hà khám tình trạng anh huyết áp ổn định không em? Huyết áp ổn định, dạ phổi gì cũng không có gan hết. Nằm 40 ngày nha, một ngày là chi phí khám chữa bệnh hồi đó là nằm ở phòng cấp cứu là tặng mua thuốc ở ngoài không, thuốc gan là mua quên chợ rẫy mới có. Mà ảnh thì là cũng đi làm thuê cho ghe cho người đi cào ngoài kia, nên bây giờ là tình cảnh nó cực kỳ khó khăn. Thôi cũng chia sẻ phần nào cái khó khăn gia đình nha. Nguyện chúc anh hồi phục sức khỏe. Mới đi tới khám hả bác? Chừng nào đi bác? Theo cái lịch hẹn của bên bệnh viện á, là thí dụ như nè, cái kỳ đi ghép sọ này nè nha, nếu sắp tới á đi người ta sẽ kiểm tra luôn vụ này. Bác sĩ Trường quay lại trạm xá đón bác sĩ Thành, một bác sĩ tình nguyện tại xã, hiện đang là bác sĩ khoa ngoại niệu ghép thận bệnh viện 115 để tiếp tục đến nhà bệnh nhân khác. Đây là bác Bùi Văn Nhu. Bệnh của bác là bàng quang thần kinh, phi đại tuyến tiền liệt đã mở bàng quang radar, tăng huyết áp và đái tháo đường. Bác sĩ Thành rất ưu tiên chú ý bệnh của bác và thường xuyên dặn dò phải chăm sóc kỹ bản thân để tránh nhiễm trùng. Sống là chiến đấu chú ơi nha. Nhìn lại chú còn tốt hơn nhiều người lắm á. Nhưng Hải lát nữa gia đình ghé nè. Đang cũng tuổi cháu chú rồi con cháu này mà giờ dướng cái ung thư ngay.
Còn cái vấn đề mà về cái ống đường tiểu này á thì cháu đã mua cái ống silicone này này, đó là lên thành phố mua cái ống silicone ha. Thì nếu mà thay vào cái này á thì là thay vì cái kia 1 tuần mình thay lần, thì cái này là 1 tháng mình thay 1 lần nha. Thì cái ưu điểm của nó á, là 4 tuần mới thay 1 lần, còn cái kia là 1 tuần. Thứ hai nữa là cái này á thì thay thì nó sẽ giảm nguy cơ nhiễm khuẩn niệu. 1 lần thay là 1 lần nguy cơ nhiễm khuẩn. Đó, cộng thêm với thứ hai nữa là cái ống này nó không giữ được lâu và vi khuẩn nó dễ bám hơn là cái này nha. Cái này nó là ống silicone. Đó, thì trước mắt thì mình phải điều trị hết cái nhiễm khuẩn niệu, rồi sau đó mới lên bệnh viện lên để phẫu thuật cái tỷ lệ tuyến được. Còn mà bác cứ để nhiễm khuẩn niệu vậy như vậy hoài á thì sẽ trì hoãn cái chuyện phẫu thuật của mình. Đó, cái thời gian đeo cái ống này nó sẽ lâu hơn. Khám tái khám những đau thuốc ấy. Rồi, sáng nay thời tiết đẹp không, nó dưới mưa móc luôn. Bệnh nhân là con của bác này. Có chú Hải con nhà không? Đi vắng à? Khỏe không bác? Thiệt ra Dạ. nó cũng bước sang năm mới, con xin cầu chúc cho chú được nhiều may mắn. Dạ. Sao cũng cha đằng trước cũng cha đằng sau. Dạ. Con cảm ơn nha. Con định hỏi thăm anh Hải mà anh đi bốc thuốc rồi. Lý do Dạ. tôi ngồi đây từ sáng giờ nè. Dạ, thôi con đi nha. Dạ. Sau khi trở về, bác sĩ Trường đưa ekip đi xem lũ cá 7 màu mà trạm xá đang nuôi. Bác sĩ nói đây không phải chỉ đạo từ cấp trên, mà là do các bác sĩ ở đây chủ động nuôi, rồi cho cá bà con nuôi để diệt lăng quăng, phòng chống sốt xuất huyết. Do người dân nơi đây sống bằng nghề nuôi hàu, đánh bắt thủy hải sản nên có nhiều thùng chứa nước, dễ tạo điều kiện cho muỗi sinh sản và gây bệnh. Cái này nhiều quá, kho tiêu nhớ chia nha. Do cái đặc thù của xã Thanh An á, là đa số người dân á, là họ kiếm sống bằng cái nghề nuôi hào. Nuôi hào, có một số người là họ nuôi, có một số người là họ đi làm thuê. Mà liên quan đến nuôi hào là họ việc làm bằng cái giá thể là phải lấy xi măng nha, trộn thành những cái miếng vuông vức như thế này. Cho nên là để có không gian như thế để làm á, thì họ thường họ làm trước cửa nhà, mà cần á là cần nước, mà gặp ngay mùa mưa thì có một số nhà họ trữ nước để mà nước mưa đó, để mà họ làm việc này. Cho nên cái công tác mà diệt lăng quăng á, nó gặp cái trở ngại là họ không có xúc rửa hàng ngày được, nó khó cho người dân. Thì bây giờ tụi anh làm ở đây là chuỗi này không phải là cái nước sinh hoạt đó, thì có thể mình thả cá này đó thì cũng không ảnh hưởng gì tới cái chất lượng công việc của họ, thì nó hạn chế được cái việc mà muỗi lăng quăng. Chẳng những mà ngay cái gia đình đó mà kể cả một cái khu vực của một cái hộ gia đình lân cận. Về việc mình cũng khuyến khích là người dân thả cá, nhưng mà họ bận việc mưu sinh, cho nên cái việc để người dân người chủ động á, thì là nhóm của tụi anh là từ ý kiến của anh phó trưởng trạm ở đây nè, đó là ảnh có liên hệ số người bạn bè của ảnh xin được một ít cá 7 màu. Về đây là lưu này là cũng đi sinh, rồi về đây kể cá bèo đây nè nuôi, thì do cái sức sinh sản cá này cũng mau. Anh đi đến kiểm tra là cái công tác mà kiểm tra điểm nguy cơ á, là trong đó có những cái điểm mà có lăng quăng thì được kiểm tra giám sát hàng tuần. Vậy xuất hiện cái điểm nguy cơ nào mới thì sẽ thực hiện cái công tác mà diệt lăng quăng. Và tính tới nay là nhiều năm Thanh An là không có ca xuất huyết nặng, mà như vừa rồi nguyên một năm 2022 á thì chỉ có một ca xuất huyết duy nhất thôi là nhẹ. Còn tính từ đầu năm 2023 tới nay á, là ở xã chưa có xuất hiện ca sốt xuất huyết nào.
Ngày hôm nay có lẽ khác hơn mọi ngày, bác sĩ Trường không ăn cơm ở nhà mà đến ăn đám giỗ tại một nhà của một người dân. Vì bác sĩ giúp đỡ rất nhiều bệnh nhân sống trên đảo nên rất được mọi người yêu quý. Mỗi lần có tiệc gì cũng mời bác sĩ đến tham gia. Không chỉ thực hiện nghĩa vụ của một lương y, bác sĩ Trường còn hỗ trợ hướng dẫn cho các bạn tình nguyện mùa hè xanh, giúp đỡ bà con trên đảo nhỏ. Vì đã yêu nơi này thì phải yêu cả con người lẫn thiên nhiên, yêu mọi thứ nơi này có. Mời các bạn theo dõi tập tiếp theo của chuyện 25 giờ vào tuần sau để có thể nhìn rõ được cái tâm và cái tầm của vị lương y này nhé.